Mời quý vị và các bạn thưởng thức làn điệu chèo Đào Liễu. Xuân về mừng thọ mẹ cha. Soạn lời Quang Nguyễn, trình bày nghệ sĩ Mạnh Hùng. Xuân về mừng thọ mẹ cha, cháu con khắp nẻo gần xa trở về. Tình cha nghĩa mẹ hương quê, ấm lòng con cháu vỗ về yêu thương. Lời chúc mi ngọt nỉ ngào, hôm nay cháu mấy con về đây kính chúc mi ông mi bà cùng mẹ với cha đầu xuân năm mới hoan hỷ an nhàn, trường thọ bách niên gia nghị đình quân quýt ni xuống họp đoàn hì hì hì. Uống nước ni nhớ ni nguồn, mẹ cha dưỡng ni nuôi đàn ni con bao tháng ni bao nghỉ ngày, nâng giấc ngủ say nuôi con khôn lớn vững bước vào đời rạng rỡ tương lai sáng nỉ ngời như ánh nghi như ánh ban nỉ mai. Cả đời con mãi khắc ghi tấm lòng thành kính những gì mẹ cho, để rồi con lại chăm lo thế hệ nối tiếp sao cho nên người. Tết đến đi xuân đi về, đầu năm chúc mi cha mẹ yêu thêm một mi tuổi đi vàng, năm mới sang trang tràn đầy sức sống, con nguyện suốt đời soi dọi tấm gương cho mi dù đi khắp bốn hì phương. Tình thắm mi giạt ni già, con dâng lên đoá ni hoa hồng nghị tươi. Tình thắm mi giạt ni già, ấm lòng biết bao nồng nàn say đắm, mừng thọ ông bà cha mẹ tình yêu thật ấm nồng, chan chứa ni vui biết bao nghĩ.